Jin mạnh hơn cả Jerry khi có trang bị công nghệ cao phù hợp. Trong meta hiện tại, công nghệ cao được coi là một trong những đội hình rất mạnh mẽ nhờ vào khả năng gánh team của Jerry với hai cuồng đao Gisu và đồ công nghệ cao như tụ điện bất ổn. Tuy nhiên, theo một game thủ phân tích về các vị tướng công nghệ cao với trang bị phù hợp, Jin, tướng 2 vàng mùa 14 thậm chí mạnh hơn cả Jerry với 3 đồ lớn. Cụ thể hơn, trang bị phù hợp nhất dành cho Jin là máy ổn định xung nhịp, cộng 35% sức mạnh công kích, cộng 35% tỷ lệ chí mạng, giúp kết liễu mục tiêu dưới 12% HP, giúp kỹ năng có thể chí mạng, nếu kỹ năng đã có thể chí mạng thì cộng 10% sát thương chí mạng. Với trang bị công nghệ cao này cùng vô cực kiếm và kiếm tử thần, Jin được thử nghiệm có sát thương cao hơn hẳn Jerry với 3 trang bị là cuồng đao Gisu X2 tụ điện bất ổn. Điều này khiến cho khá nhiều game thủ bất ngờ, thậm chí cho rằng Jin đang quá mạnh hoặc Jerry đang quá yếu. Bởi nếu xét theo giá trị của tướng 2 vàng và 4 vàng, việc Jin mạnh hơn Jerry khi cả hai đều có 3 trang bị trấn phái là điều bất hợp lý. Tuy nhiên, nhiều game thủ cho rằng Riot Games sẽ sớm chỉnh sửa lại những trang bị công nghệ cao này trong tương lai gần.